Trong chiến tranh lạnh, cả Hoa Kỳ và Liên Xô đều tham gia vào mọi loại chạy đua vũ trang, nhưng không có cuộc chạy đua nào gây chết người khủng khiếp và lớn như vũ khí hạt nhân. Tất cả đều muốn phát triển bom lớn hơn, tốt hơn, đồng thời đưa chúng vào các hệ thống và luôn sẵn sàng bắn hạ đối thủ. Cả hai bên đã liên tục cố gắng chống lại bên kia, dù là cơ hội 1 trên 1 triệu lần, một trong hai bên sẽ thực sự chuyển sang sử dụng vũ khí hạt nhân để giải quyết sự khác biệt của họ. Trong khi chiến tranh hạt nhân liên tục bị đe dọa và luôn có sự phân chia trên toàn thế giới, rất may nó chưa từng xảy ra. Tuy nhiên, điều đó chưa bao giờ ngăn cản cả hai bên chuẩn bị cho nó. Tại Hoa Kỳ, quân đội Hoa Kỳ bắt đầu tạo ra một hệ thống 3 tầng mạnh mẽ sử dụng vũ khí hạt nhân trên đất liền, trên biển và trên không. Tên lửa đạn đạo trên đất liền sẽ được bắn từ các hầm chứa tên lửa từ xa. Các quả bom trên không có thể được thả từ máy bay ném bom và tên lửa trên biển có thể được bắn từ tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Mỹ cũng có một chiến dịch thông tin và tình báo mạnh mẽ. Trong khi các chính trị gia bận rộn tung ra những luận điệu chống Liên Xô, quân đội đã nhanh chóng bắt tay vào việc xây dựng một bức tranh tình báo tuyệt vời để Hoa Kỳ sẽ không bao giờ bị che mắt trong trường hợp chiến tranh hạt nhân sắp xảy ra. Nhưng ngoài các biện pháp này, Mỹ còn tập trung sức lực cho các đại dự án khác. Nhưng rốt cuộc rất khó để có được thêm tài trợ cho các dự án tham vọng lớn hơn ngoài không gian. Ngoài ra, Mỹ tập trung sức mạnh vào chính sách răn đe trong khi Liên Xô tích cực đầu tư vào khả năng tấn công hạt nhân. Hai tư thế chiến lược khác nhau này là lý do tại sao Liên Xô hoàn toàn chuẩn bị tốt hơn cho chiến tranh hạt nhân hơn Hoa Kỳ. Nhưng chúng ta đừng để điều đó đánh lừa. Hoa Kỳ vẫn là một cường quốc rất mạnh mẽ, họ có khả năng làm cho bất kỳ cuộc xung đột hạt nhân nào cũng dẫn đến sự hủy diệt của các cường quốc đó. Tuy nhiên, Liên Xô không gặp khó khăn trong việc vượt qua các chính sách quan liêu mà các nhà lãnh đạo quân sự Mỹ đang phải đối mặt. Thay vào đó, Liên Xô được cho là đã chuẩn bị nhiều hơn cho chiến tranh hạt nhân. Không phải đơn giản là họ theo chủ nghĩa thực dụng mà còn là một cách để chứng minh với mọi người rằng họ tốt hơn Hoa Kỳ. Có một số kịch bản mà Liên Xô sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân. Việc đầu tiên, và được ưu tiên nhất đối với họ, là thực hiện cái gọi là đòn phủ đầu. Một cuộc tấn công phủ đầu là khi một quốc gia tấn công một quốc gia khác trước khi bắt đầu chiến sự, vì quốc gia tấn công tin rằng một cuộc tấn công đã xảy ra. Nói một cách đơn giản, quốc gia nào tấn công trước sẽ giành được lợi thế. Cách mà kịch bản này sẽ diễn ra là Liên Xô sẽ có một danh sách các mục tiêu đã chọn trước ở châu Âu, châu Á hoặc Hoa Kỳ mà họ muốn tấn công. Đây thường sẽ là các trung tâm chỉ huy và kiểm soát cho Hoa Kỳ và các đồng minh NATO, các căn cứ quân sự, các trung tâm dân cư lớn và các khu liên hợp công nghiệp quan trọng. Bằng cách loại bỏ bộ não của quân đội và khả năng gây chiến của họ, điều này sẽ đặt ra sự cân bằng quyền lực hoàn toàn có lợi cho Liên Xô nếu chiến tranh thực sự bắt đầu xảy ra. Ngoài ra, Liên Xô cũng có kế hoạch tiêu diệt các tên lửa đạn đạo trên đất liền trong hầm chứa của Hoa Kỳ. Liên Xô đã phát triển một loạt các tên lửa đạn đạo xuyên lục địa được thiết kế để tiêu diệt Mỹ. Một cách khác mà Liên Xô có thể sử dụng vũ khí hạt nhân là kết hợp với tổng lực tấn công vũ khí kết hợp. Loại tấn công hạt nhân này sẽ tập trung hơn vào các mục tiêu quân sự. Một lần nữa, các trung tâm chỉ huy và kiểm soát sẽ là mục tiêu chính nhưng cũng là nơi tập trung binh lính và các điểm đầu não mà quân đội của họ phải đối mặt cũng sẽ bị phá hủy. Liên Xô cũng có kế hoạch sử dụng vũ khí hạt nhân kết hợp với quân đội của họ trong hai cách. Cách đầu tiên có thể là một phần của đòn tấn công phủ đầu, như đã đề cập trước đó. Theo đó, hạt nhân tên lửa sẽ được gửi đến trước khi một cuộc xâm lược bắt đầu. Kịch bản thứ hai sẽ đáng sợ hơn rất nhiều. Trong trường hợp lực lượng Liên Xô tham gia vào một cuộc chiến tranh lớn trên bộ và đang thua, vũ khí hạt nhân sẽ được sử dụng để giúp xoay chuyển tình thế của cuộc xung đột. Trong khi các mục tiêu quân sự chắc chắn sẽ được lựa chọn, sẽ có nhiều khả năng chúng được sử dụng chống lại các mục tiêu dân sự để làm lung lay ý chí của Mỹ và các đồng minh của họ. Kịch bản cuối cùng mà Liên Xô sử dụng vũ khí hạt nhân của họ để làm phòng thủ của đất nước họ. Để đưa ra cảnh báo về các cuộc tấn công bằng tên lửa, toàn bộ đất nước của họ đã được trang bị một thiết bị tiên tiến hệ thống hỗ trợ radar của các tần số khác nhau. Do có nhiều loại radar được sử dụng, Liên Xô sẽ phát hiện ra nhiều mối đe dọa ở khoảng cách rất xa trước khi chúng đến được không phận Liên Xô. Ngay cả tên lửa đạn đạo xuyên lục địa cũng có thể bị quân đội Liên Xô phát hiện sớm do họ có công nghệ vệ tinh tiên tiến vào thời điểm đó. Trong kịch bản này, Liên Xô cũng sẽ sẵn sàng. Lực lượng hạt nhân của họ đã được chuẩn bị kỹ lưỡng cho bất kỳ tình huống nào trong số này. Trong trường hợp sắp xảy ra một cuộc tấn công vào trung tâm thủ đô, họ sẽ chuyển đến bong ke kiên cố để tiếp tục cuộc chiến. Các khía cạnh quan trọng của nền kinh tế của họ, như công nghiệp quốc phòng, cũng đã có những bước chuẩn bị để được di chuyển xuống dưới lòng đất. Nếu điều đó là không đủ, các hầm chứa tên lửa của họ cũng đã sẵn sàng trước Mỹ phản pháo, và trong trường hợp xấu nhất, tàu ngầm của họ vẫn tuần tra với lệnh nghiêm ngặt nhất. Để tăng thêm sức mạnh vũ khí hạt nhân của mình, Liên Xô đã tạo ra bộ ba hạt nhân mạnh mẽ nhất trên thế giới. Đối với tên lửa đất đối đất của họ, vào giữa những năm 1980, Liên Xô đang trên đường chế tạo ICBM thế hệ thứ 5. Các ICBM này được đặt trong các silo cứng nhất thế giới có thể chống chọi với mọi loại vũ khí ICBM của Mỹ. Ngoài ra, các yếu tố liên lạc và điều khiển của chúng cũng nằm trong các hầm chứa này, như các yếu tố phụ được đặt trong xe tải địa hình có thể di chuyển dễ dàng và không thể bị hạ gục bởi tên lửa hạt nhân.
Liên Xô cũng chuẩn bị lực lượng trên bộ không chỉ để phản công ngay lập tức mà còn cho một cuộc chiến tranh hạt nhân kéo dài. Bên trong các silo cứng cấp này, họ cũng đặt các bộ phận tên lửa dự phòng, thuốc phóng và đầu đạn để chế tạo thêm tên lửa dưới mặt đất. Ngoài ra, các lực lượng trên bộ đã xây dựng các cơ sở cảng được bảo vệ cho phép tàu ngầm hạt nhân đi qua an toàn để tái trang bị và quay trở lại ra biển. Tổng lực lượng ICBM của Nga vượt trội hơn rất nhiều so với các đối tác của Mỹ. Đối với hai hệ thống tiên tiến nhất của họ là SS-18 và SS-19, chúng có nhiều đầu đạn hơn. Những tên lửa này có thể di chuyển nhanh hơn, bắn trúng nhiều mục tiêu hơn và khó bị bắn hạ hơn tên lửa của Mỹ. Tuy nhiên, những tên lửa này được sản xuất với số lượng hạn chế và đại diện cho lực lượng trên bộ của Liên Xô. Trong số khoảng 1.400 hầm chứa mà Liên Xô có, 818 hầm chứa thiết bị này. Khoảng 580 chiếc còn lại chứa các ICBM cũ hơn nhưng chúng vẫn có sức công phá vô cùng ghê gớm. Cuối cùng, ngay cả khi chiến tranh lạnh kết thúc, Liên Xô vẫn đang làm việc để sản xuất thuốc phóng lớn hơn để tên lửa của họ bay nhanh hơn tên lửa của Mỹ. Họ cũng đang trong giai đoạn tạo ra thế hệ tiếp theo của ICBM bắn di động, hỏa lực phản công của Hoa Kỳ sẽ không thấm vào đâu với nó. Lực lượng tàu ngầm cũng là một thành phần có khả năng tham chiến và lợi hại của bộ ba hạt nhân Liên Xô có thể sẽ được sử dụng cùng với các phương án trên đất liền của họ hoặc phục vụ như phương án cuối cùng khi các phương án khác thất bại. Đến năm 1985, Liên Xô sở hữu lực lượng tàu ngầm tên lửa đạn đạo lớn nhất thế giới. 62 tàu ngầm mới nhất của họ mang gần 1.000 tên lửa đạn đạo, trong khi đó 13 chiếc tàu ngầm cũ hơn mang theo 39 tên lửa loại nhỏ. Trong khi tất cả các tàu ngầm cũ hơn này đã được triển khai từ trước và có thể sẽ chỉ được sử dụng trong trường hợp của một cuộc xung đột thông thường, các tàu ngầm thế hệ mới hơn của họ là nơi Liên Xô thực sự khiến đối thủ phải khiếp sợ. Tàu ngầm thế hệ mới nhất mà Liên Xô sử dụng vào thời điểm đó được gọi là tai ương tàu ngầm lớp. Đạt một khối lượng lớn 25.000 tấn khi nổi lên và 48.000 tấn khi dưới nước. Nó lớn hơn đáng kể so với tàu ngầm lớn nhất của Hoa Kỳ trong thời điểm đó là Ohio, và thậm chí còn lớn hơn hầu hết các tàu chiến hiện đại của Mỹ. Mỗi khẩu đội tên lửa dưới nước khổng lồ này có thể mang 20 tên lửa, mỗi khẩu đội có phạm vi 8.300 km. Các đơn vị này cũng có thể hoạt động ở vùng biển băng giá của Bắc Cực và có một số công nghệ tàng hình tiên tiến trên bao mạch, khiến chúng cực kỳ khó bị phát hiện. Nếu đó không phải là tất cả, những chiếc tàu ngầm này cũng có thể được sử dụng trong vùng biển Liên Xô để bảo vệ chống lại các cuộc tấn công chống tàu ngầm của quân đồng minh. Cuối cùng, các nhà chức trách Liên Xô có bộ liên lạc gần như hoàn hảo với những con tàu này ở hầu hết mọi nơi trên thế giới bằng cách tạo ra một trong những giao tiếp tần số dài hơn và tiên tiến nhất trên hành tinh. Những tần số này có thể cho phép lãnh đạo Liên Xô ra lệnh bắn cho dù bất kể điều gì là đang xảy ra. Chi nhánh thứ ba của bộ ba hạt nhân Liên Xô, máy bay ném bom chiến lược của họ, cũng có khả năng như hai người anh khác của họ. Mặc dù thường được coi là vũ khí bị tấn công nhiều hơn, vì chúng sẽ có nguy cơ cao hơn bị theo dõi và dễ dàng bị bắn hạ hơn, Bộ Chỉ huy máy bay ném bom chiến lược của Liên Xô có thể đưa ra sắc lệnh hạt nhân ở hầu hết mọi nơi trên thế giới với nhiều mục tiêu hơn Mỹ. Bộ Chỉ huy máy bay ném bom của Liên Xô được chia thành 5 quân đoàn không quân khác nhau, trùng với vị trí địa lý của họ trong nước. Trong số 5 đội quân, mỗi đội đều có sự kết hợp của máy bay ném bom tầm xa bia và Bắc Phi tầm trung, máy bay ném bom BLNDR và BADGR và máy bay ném bom SNCR tầm ngắn. Tất cả đã nói, phi đội không quân chiến lược có gần 1.500 máy bay ném bom, trong đó có khoảng 250 chiếc máy bay ném bom BACKFIRE tiên tiến nhất và khoảng 500 máy bay hỗ trợ vận chuyển tiếp nhiên liệu, vai trò hỗ trợ và trinh sát. Trong khi những máy bay ném bom này có thể thực hiện các cuộc tấn công hạt nhân, nó chỉ là một trong nhiều nhiệm vụ họ đã được giao nhiệm vụ. Vì điều này, mặc dù chúng có thể hiệu quả, nhưng chúng sẽ không hiệu quả bằng tàu ngầm hạt nhân với mục đích duy nhất là tấn công hạt nhân. Tuy nhiên, những chiếc máy bay này mang tên lửa đắc đối không có khả năng hạt nhân gọi là AS-15. AS-15 khá giống với tên lửa Tomahawk của Mỹ và có tầm bắn hiệu quả khoảng 3.000 km. Mặc dù tiên tiến, hệ thống này so với công nghệ của Liên Xô khá là lạc hậu, vào cuối những năm 1980, Liên Xô vẫn đang thử nghiệm các phiên bản tiên tiến hơn của hỏa tiễn. Để chống lại bộ ba Liên Xô, Mỹ có lực lượng chỉ bằng một phần nhỏ. Mặc dù trang bị khoảng 1.000 tên lửa Minuteman, những tên lửa này vượt trội hơn SS-18 và SS-19 tên lửa mà Liên Xô có. Mặc dù Mỹ sở hữu một loại tên lửa tương tự, loại này được gọi là ICBM Titan, nhưng kho vũ khí của Mỹ chỉ có khoảng 20 tên lửa sát thương này chỉ được sử dụng trong trường hợp xấu nhất của kịch bản. Để đối mặt với hạm đội tàu ngầm của Liên Xô, Mỹ chỉ trang bị khoảng một nửa số tên lửa. Trong khi có rất nhiều tranh luận về việc liệu tàu ngầm của Hoa Kỳ hay Liên Xô tốt hơn, thực tế là ở đây rõ ràng là Mỹ sẽ bị đánh bại. Cuối cùng, Mỹ chỉ có khoảng 300 máy bay ném bom chiến lược trong hạm đội của mình, với hầu hết trong số này là những chiếc máy bay ném bom B-52 già cỗi. Mặc dù ngang bằng hoặc nếu không tốt hơn BACKFIRE, nhưng chiếc B-52 đã phục vụ suốt trong chiến tranh Hàn Quốc và Việt Nam và vẫn còn được sử dụng cho đến ngày nay, sẽ không thể cung cấp được các nhu cầu như máy bay Liên Xô có thể. Trên hết, số lượng lớn hơn các máy bay ném bom chiến lược, nếu được sử dụng hàng loạt, có thể áp đảo. Mỹ có khả năng phát hiện tất cả và bắn hạ chúng. Hoa Kỳ và Liên Xô có những chiến lược hạt nhân khác nhau rõ rệt.
Mỹ muốn giữ một lực lượng đủ mạnh để ngăn chặn các hành động gây hấn trong tương lai. Mặc dù vẫn còn khả năng, nhưng thế trận chiến lược này cuối cùng sẽ thất bại trước những kẻ hiếu chiến, tính chất tấn công của chiến lược Liên Xô. Dù chắc chắn là chết người, nhưng nếu Liên Xô được phép thực hiện chiến lược hạt nhân theo kế hoạch, không thể nói trước thế giới ngày nay sẽ như thế nào.